Xin chào mọi người. Cũng đã khoảng 1 tháng rồi mình mới hoàn thành được sản phẩm tiếp theo để có thể khoe với các bạn. Lần này là lấy cảm hứng từ bộ phim Game of Thrones khi King Robert Baratheon bị chết trong một cuộc đi săn heo rừng. Mình đã thực hiện một cuộc nghiên cứu nho nhỏ để xem là tại sao con người lại lấy việc săn thú rừng làm một thú vui tiêu khiển. Và hóa ra sở thích này là bản năng gốc các bạn ạ. Vì những tổ tiên của chúng ta ấy, là đã đi săn để sinh tồn từ hơn 2 triệu năm trước rồi. Cho nên là có thể việc đi săn nó kích thích giác quan của chúng ta, khiến người đi săn trở nên phấn khích, kiểu như là một trò chơi bảo hiểm ấy. Vậy tại sao không đi săn một trong những giống loài đáng sợ nhất lịch sử của trái đất nhỉ? Kiểu như là khủng long chẳng hạn. Mô hình khủng long bạo chúa T-Rex thì cũng khá là dễ tìm và bán sẵn hết trên mạng rồi, với các chi tiết rất là chân thực. Bối cảnh cuộc đi săn này tất nhiên là phải là một khu vực rừng rậm có nhiều góc ẩn nấp để những kẻ đi săn với kích thước bé hơn nhiều có thể lẩn trốn và tấn công bất ngờ nó. Đầu tiên là mình sẽ lên ý tưởng về địa hình và vị trí đứng của T-Rex. Nó có thể là một hẻm núi nhỏ để T-Rex sẽ bị dụ vào trong, và những vách núi cao sẽ xóa bỏ đi cái lợi thế chiều cao khổng lồ của nó. Thì với lớp da đất dày của T-Rex thì rất là khó bị tấn công. Thế thì vị trí yếu điểm nhất của nó chắc chắn là hai hốc mắt và cuống họng của nó. Do vậy thì địa thế để tấn công cũng phải vừa tầm chiều cao đến ngang mắt của nó. Mình sẽ sử dụng xốp mật độ thấp để dễ dàng tạo hình bằng dao. Vấn đề là sẽ có rất nhiều vũng xốp các bạn, cho nên là chúng ta hãy dùng một chút thời gian để dọn dẹp trước khi sang bước tiếp theo. Kinh nghiệm của mình là hãy sử dụng băng dính để cái quá trình dọn dẹp nó nhanh hơn. Ok, bàn của mình đã lại sạch sẽ, cảm giác rất là tuyệt. Tiếp theo, chúng ta sẽ sử dụng hỗn hợp rất là quen thuộc, đó là bột plaster, nước, màu và một ít keo sữa latex để hỗn hợp nó cứng lại hoàn toàn và không bị bụi. Thêm một chút giấy vệ sinh xé vụn để hỗn hợp nó nhuyễn hơn. Sau đấy chúng ta sẽ chét đều lên tất cả bề mặt và chờ cho nó khô lại. Rồi chúng ta sẽ rắc đều lên tất cả bề mặt của nó, rắc đều đất lên tất cả bề mặt của nó. Ý mình là đất thật đấy, tại vì mình thực sự là mình lấy đất để làm nguyên liệu để các bạn ạ. Tại sao không nhỉ? Nó free mà. Ok, painting time. Lớp sơn đầu tiên sẽ là màu đen pha với nước rất loãng để tạo chiều sâu cho địa hình của chúng ta. Sau đấy mình sẽ đánh highlight tông màu trắng lên tất cả các lớp đá vách núi. Thì đến đây cơ bản là đã xong phần vách núi của mình. Bước tiếp theo là sang phần cây. Mình đã sử dụng một kỹ thuật mình học được ở trên YouTube. Dây thép thì sẽ dùng để làm thân cây, và phần lá cây thì sẽ làm từ dây thừng được tách ra. Và mình sẽ sắp xếp lại đều đặn và mình sẽ xoắn lại. Cắt tỉa một chút cho tạo hình của một cái cây. Phần trên là ngắn nhất và phần cuối là dài nhất. Đấy, và rắc một chút bột cỏ lên. Và tada, kết quả thực sự là đáng kinh ngạc các bạn ạ. Cây thông nhìn rất là tự nhiên. Tuy nhiên là màu của những cái cây có vẻ là hơi tươi một chút. Mình muốn tông màu tối hơn.
tiếp tục vẫn là hỗn hợp plaster và nước để cover hết phần xung quanh. Mình muốn nó sẽ giống như những tầng đất sâu ở dưới bề mặt đất. Mình khá là thích dùng những nguyên liệu có sẵn ở trong tự nhiên. Ví dụ như là rễ cây, mình sẽ lựa chọn những nhánh rễ cây nhỏ tách ra, và chúng ta sẽ có những chiếc rễ cây mọc khắp mặt đất, mọc thành những cái dây leo trên vách đá. Thực ra thì mình không chắc là cái rễ cây thông nó có to như vậy hay không, nhưng mà thực ra cũng không quan trọng lắm. Miễn sao nhìn nó cái rễ nó toát lên được một hình ảnh khu rừng rậm lâu năm là được. Phần tiếp theo là chúng ta sẽ sơn lại nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay. Mình nghĩ là sẽ bắt đầu bằng một lớp sơn tối màu. Có thể là thêm một chút xanh đậm. Và một chút vàng pha với xám cho ra nước màu da của nó hơi sần sì một chút. Tuy nhiên là sơn xong thì mình thấy là nó vẫn chưa được thật lắm. Chắc là thiếu một chút lớp đất. Trông có vẻ ổn hơn rồi đấy. Cuối cùng chúng ta sẽ có những kẻ đi săn. Ở đây mình sẽ có mô hình tỷ lệ 1/72 những chiến binh Spartan cổ xưa. Có lẽ là mình nên chọn những chiến binh được sử dụng vũ khí tầm xa thì sẽ phù hợp hơn với chuyến đi săn này. Ok, chiến thuật sẽ là như thế này. Chúng ta sẽ có một chiến binh, ví dụ để T-Rex chạy theo, và người này phải chạy rất nhanh đấy nhá, để T-Rex đi theo vào khu vực hẻm núi, nơi mà chúng ta đã bài binh bố trận phục kích sẵn. Thì sẽ hai bên vách núi sẽ có hai chiến binh nấp sau những chiếc cây rậm rạp này. Độ cao sẽ là vừa tầm mắt với cả T-Rex, và chỉ cần hai mũi giáo chính xác cắm thẳng vào mắt của T-Rex thì cuộc đi săn này sẽ thành công.